chuỗi video từ vựng. Hôm nay, chúng ta sẽ tìm hiểu chủ đề Space exploration. 1. The space race. cuộc chạy đua vào không gian. Meaning, competition between the US and the Soviet Union in the 1950s and 60s to be the first to explore space. Tranh chấp giữa Mỹ và Liên Xô từ những năm 50-60 để trở thành người đầu tiên khám phá vũ trụ. Example, the space race in the 1950s marks an important point in the development of space exploration. Cuộc chạy đua vào không gian từ những năm 50 đánh dấu một dấu mốc quan trọng trong sự phát triển của hành trình thám hiểm vũ trụ. 2. A space probe, Tàu thăm dò vũ trụ, meaning a type of spacecraft that does not have a person inside. một loại tàu du hành vào vũ trụ không người lái. Example, space probes can be sent to far distances for long periods of time to gather information about different areas in space. Những chiếc tàu thăm dò vũ trụ có thể du hành trong quãng đường lớn với thời gian dài để thu thập tin tức về các khu vực khác nhau trong vũ trụ. 3. A lunar module, Tàu thám hiểm vũ trụ mặt trăng, meaning a small craft used for traveling between the moon and the larger spacecraft orbiting the moon. một tàu du hành nhỏ dùng để di chuyển giữa mặt trăng và một tàu du hành lớn hơn quanh quỹ đạo của mặt trăng. Example, when the first men walked on the moon, they came out of the lunar module. The first man to walk on the moon said, "One small step for a man, one giant leap for mankind." Khi những người đầu tiên đặt chân lên mặt trăng, họ bước ra từ một tàu thám hiểm vũ trụ mặt trăng. Người đầu tiên bước xuống đã nói, một bước chân nhỏ bé của một người, một bước tiến vĩ đại của loài người. 4. To put into orbit, Đặt vào quỹ đạo, meaning to send something into space, following a curved path of a planet or an object as it moves around a star, a moon, or a planet. đưa một cái gì đó vào không gian và di chuyển theo đường cong của một hành tinh hay một vật thể khi nó quay xung quanh hành tinh hay một vật thể đó. Example, a new satellite has been put into orbit around the Earth. Một vệ tinh mới đã được đặt vào quỹ đạo của trái đất. 5. Manned spaceflight, Chuyến bay vào không gian có người lái. meaning a voyage into space which has a person to control it. Một chuyến du hành vào không gian có người điều khiển. Example, a manned space flights are so dangerous, many checks must be carried out first. Vì những chuyến bay vào không gian do người lái rất nguy hiểm nên nhiều cuộc điều tra phải được tiến hành trước. 6. To launch a space rocket, Phóng tên lửa không gian. meaning to send a rocket into space. Phóng một tên lửa vào vũ trụ. Example, nowadays, men launch space rockets, not ships, to discover new worlds. Ngày nay, con người phóng tên lửa vào không gian thay vì các du thuyền để khám phá những thế giới mới. 7. The cosmos, Vũ trụ, meaning the universe, especially when it is thought of as an ordered system. vũ trụ, đặc biệt là chỉ vũ trụ có một hệ thống trật tự nhất định. Example, although the challenge of exploring and understanding the cosmos is exciting, it is also very expensive. Dù những thách thức để khám phá vũ trụ tạo nên nhiều hứng thú, nhưng nó cũng rất đắt đỏ. 8. To pour money into space research, Đổ tiền vào nghiên cứu vũ trụ, meaning to spend enormous amounts of money on space research. dành một số tiền lớn để nghiên cứu không gian vũ trụ. Example, some people argue that it is wasteful to pour money into space research. Một số người cho rằng việc đổ tiền vào nghiên cứu vũ trụ là lãng phí. 9. A test flight, Chuyến bay thử nghiệm, meaning a flight during which a spacecraft or part of its equipment is tested. một chuyến bay thử nghiệm tàu du hành hoặc một phần thiết bị của nó. Example, test flights add to the huge costs of space exploration. Những chuyến bay thử nghiệm gây ra những khoản tốn kém thêm rất nhiều trong công cuộc khám phá vũ trụ. 10. A space shuttle, Tàu con thoi, meaning a spacecraft designed to be used, for example, to travel between the Earth and a space station. tàu du hành vũ trụ được thiết kế để sử dụng, ví dụ như cho việc di chuyển giữa trái đất và trạm không gian. Example, the first space shuttle was front page news, but now people are no longer excited by the concept. Tàu con thoi đầu tiên đã từng là tin tức nóng hổi nhất trên các trang báo, nhưng giờ mọi người không còn quan tâm đến vấn đề này nữa. 11. A space station,
trạm không gian, trạm vũ trụ. meaning a large structure that is set into space and remains above the Earth as a base for people working and traveling in space. Một tổ hợp công trình lớn được đưa vào không gian và để ở đó để con người có thể làm việc và du hành trong không gian. Example, even maintaining an international space station is so expensive that the cost must be shared by several countries. Duy trì một trạm vũ trụ quốc tế lớn tốn kém đến mức chi phí đó cần được chia sẻ bởi nhiều quốc gia. 12. Space voyages, Chuyến du hành vào vũ trụ. meaning journeys into space. Những chuyến du hành đi vào vũ trụ. Example, public interest in the early space voyages was unprecedented. Sự quan tâm của công chúng về những chuyến du hành vũ trụ là chưa từng có trong tiền lệ. 13. Space tourism, Du lịch vũ trụ. meaning traveling to space as a form of vacation or holiday. Du hành vào không gian như một hình thức du lịch, kỳ nghỉ. Example, billionaires are the only people who are likely to experience space tourism in the foreseeable future. Tỷ phú là những người duy nhất chắc chắn sẽ trải nghiệm du lịch vũ trụ trong tương lai gần. 14. To discover the mysteries of the universe, Khám phá những bí ẩn vũ trụ. meaning to find out more about space. Khám phá được nhiều hơn về vũ trụ. Example, space exploration is an essential element in our attempt to discover the mysteries of the universe. Thám hiểm không gian là một phần quan trọng trong nỗ lực của chúng ta nhằm khám phá những bí ẩn vũ trụ. 15. Space missions, Nhiệm vụ không gian. meaning flights into space. Chuyến bay vào không gian. Example, recent space missions have begun to explore Mars and more distant parts of the universe. Những chuyến bay vào không gian đã bắt đầu để thám hiểm sao Hỏa về những phần xa hơn của vũ trụ. 16. The conquest of space, Chinh phục không gian. meaning the act of gaining control over the difficult task of exploring space. Việc kiểm soát được những khó khăn khi thám hiểm không gian. Example, the conquest of space is a challenge that continues to inspire the public imagination. Chinh phục không gian là một thử thách vẫn luôn tạo ra cảm hứng cho sự tưởng tượng của công chúng. 17. To be an inspiration to, Là nguồn cảm hứng cho. meaning to make somebody excited about something, especially thinking of the future. Khiến ai đó hưng phấn về một điều gì, đặc biệt là khi nghĩ về tương lai. Example, the images of the first men on the moon were an inspiration to people and made them more hopeful about the future. Hình ảnh những con người đầu tiên đặt chân lên mặt trăng là nguồn cảm hứng cho con người, khiến họ hy vọng nhiều hơn về tương lai. 18. Spacesuits and helmets, Bộ đồ không gian và mũ du hành vũ trụ. meaning the clothing worn by astronauts. Quần áo được mặc bởi các phi hành gia. Example, astronauts must find it difficult to carry out maintenance tasks during space flights wearing uncomfortable spacesuits and helmets. Các phi hành gia sẽ gặp khó khăn khi thực hiện các nhiệm vụ bảo trì cho các chuyến du hành vũ trụ khi mặc những bộ đồ không gian và mũ du hành vũ trụ không thoải mái. 19. Vacuum packed food, Thực phẩm đóng gói chân không. meaning a space that is completely empty of all substances, including all air or other gas. Thức ăn được đóng gói trong túi rỗng hoàn toàn, không có chất gì bao gồm cả không khí. Example, during manned space flights, astronauts have to live off vacuum packed food. Trong những chuyến du hành có người lái, các phi hành gia phải sống nhờ những thực phẩm đóng gói chân không. 20. Weightless conditions, Trạng thái không trọng lượng. meaning having no weight or appearing to have no weight. As a result, astronauts appear to float in space. Trạng thái không trọng lượng nên các phi hành gia có thể trôi nổi trong không gian. Example, astronauts work in weightless conditions, which must make even routine tasks very difficult. Các phi hành gia làm việc trong trạng thái không trọng lượng nên việc thực hiện các nhiệm vụ thông thường trở nên rất khó khăn. 21. To endure hardships and discomforts, Chịu đựng gian khổ. meaning to experience and deal with conditions that are unpleasant. Trải qua và đối mặt với những điều kiện hoàn cảnh khó khăn, gian khổ.
Example, I doubt that space tourism will have mass appeal in the future. Travelers would have to endure hardships and discomforts such as weightless conditions, vacuum-packed food, and wearing spacesuits and helmets. Tôi nghi ngờ việc du lịch vũ trụ sẽ thu hút số đông người dân, đại chúng trong tương lai. Những người du lịch sẽ phải trải qua những điều kiện gian khổ như không trọng lượng, thức ăn đóng gói chân không và mặc bộ đồ không gian. 22. To float through space, Trôi nổi trong không gian, meaning to move slowly in the air. di chuyển chậm rãi trong không khí. Example, space tourism would be really boring simply floating through space and looking out of the window of the spacecraft. Du lịch vũ trụ chắc chắn sẽ rất nhàm chán, chỉ là trôi nổi trong không gian và nhìn ra ngoài cửa sổ của tàu du hành vũ trụ. 23. Zero gravity, Vô trọng lực, meaning having no force to pull objects to the ground so that they float. không có lực tác động kéo vật xuống mặt đất nên chúng trôi nổi. Example, living in conditions of zero gravity in space must be extremely tiring and uncomfortable. Sống trong trạng thái vô trọng lực chắc chắn là rất mệt mỏi và không hề thoải mái. 24. Satellite technology, Công nghệ vệ tinh, meaning the technology of sending electronic devices into space for communications purposes. công nghệ đưa các thiết bị điện tử vào không gian nhằm mục đích thông tin. Example, satellite technology has resulted in huge advances in communications and information gathering. Công nghệ vệ tinh đã mang lại lợi ích to lớn trong việc thu thập thông tin và ngành viễn thông. 25. A spin-off, Sản phẩm phụ, lợi ích sinh ra, meaning a useful result of an activity that was designed to produce something different. một kết quả có từ ích lợi từ một hoạt động nhằm tạo ra một thứ khác. Explanation. Space programs have produced spin-offs that have revolutionized modern life, such as satellite television and communications. Các chương trình không gian đã sinh ra những sản phẩm phụ khiến cách mạng hóa cuộc sống hiện đại như TV vệ tinh và viễn thông. 26. To make space travel commercially viable, Khiến việc du hành vũ trụ có thể phát triển theo hướng thương mại. meaning to make space travel a success financially. Khiến việc du hành vũ trụ thành công về mặt thương mại. Example, holidays in space are just fantasy. It is doubtful if it will ever be possible to make space travel commercially viable. Những kỳ nghỉ trong không gian chỉ là trong tưởng tượng. Việc du hành vũ trụ có thể phát triển theo hướng thương mại hay không vẫn còn là một việc gây tranh cãi. 27. The quest for a new homeland, Cuộc tìm kiếm vùng đất định cư mới. meaning the search for a new place to inhabit. Cuộc tìm kiếm địa điểm khác để định cư, sinh sống. Example, as humans are destroying their own planet, the quest for a new homeland in the universe is essential. Vì con người đang phá hủy hành tinh của chính họ nên cần phải tìm ra những vùng đất trong vũ trụ để sinh tồn. 28. Alien life forms, Các dạng sinh vật ngoài hành tinh, meaning creatures from another world. những sinh vật ở một thế giới khác. Example, one of the most exciting possibilities of the space program is finding alien life forms on other planets. Một trong những lợi ích gây hứng thú nhất trong chương trình không gian là tìm ra những sinh vật ngoài hành tinh. 29. Extraterrestrial life, Sự sống ngoài trái đất, ngoài khí quyển. meaning life that may exist on another planet. Sự sống có thể tồn tại ở một hành tinh khác. Example, the quest for extraterrestrial life will prove that humans are not alone in the universe. Cuộc tìm kiếm sự sống ngoài trái đất sẽ chứng minh rằng con người không đơn độc trong vũ trụ. 30. In the realm of science fiction, Trong lĩnh vực khoa học viễn tưởng, meaning only possible in science fiction stories, only fantasy. chỉ có thể xảy ra trong những câu chuyện khoa học viễn tưởng. Example, most of the arguments in favor of space programs are in the realm of science fiction. Hầu hết những lý lẽ để ủng hộ cho việc du hành không gian đều nằm trong lĩnh vực khoa học viễn tưởng. Ok, bài học của chúng ta kết thúc ở đây. Rất mong rằng các bạn có thể sử dụng tốt những từ vựng này để hoàn thành bài thi IELTS. Hẹn gặp lại. Bye.